Đây là một con cá sấu đang bơi vô bờ Mình đứng ở trên mình thấy ngay cái bờ luôn nè Trời ơi rõ quá con cá sấu to đùng luôn Và những con đường xuyên bang Nó nhìn y như vậy nè Đi qua mấy tiểu bang rồi nó đều như vậy hết À